chào anh em, Chống Trộm CR xin chào toàn thể anh em ha. Hôm nay một chiếc Vario qua shop lắp bộ Hyperion Smart Key phiên bản đời mới nhất 2019 có nhập mã cứu hộ ha. Và vị khách này cũng chọn lên cái ổ khóa của Honda SH ha, và có lên núm nhôm CNC rất là đẹp. Anh em nhìn kỹ cái núm nha, cực kỳ đẹp ha, núm nhôm CNC màu titan, sắt titan, và cái nút mở yên cũng bằng CNC luôn ha. Và cái chữ ship này các bạn để ý, đây là khắc CNC nha, chứ không phải là kéo lụa như là một số cái sản phẩm kém chất lượng ngoài thị trường ha. Đây là khắc CNC, chữ ship, và đây là cái núm được CNC màu titan rất là đẹp ha. Tất cả đều là nhôm hết ha, nhôm CNC hết. Rồi anh em nhìn cái ổ khóa, lúc mà xe chạy là đèn luôn sáng như thế này ha, cực kỳ đã. Rồi mình đầu máy cho anh em coi ha, rất là đẹp ha. Tính năng chống trộm, chống dàn cảnh chiếu xe, tìm xe, chống dắt vân vân. Rất là nhiều tính năng, anh em có thể coi các video khác. Nhưng mà đặc biệt ở trên cái xe này là vị khách có thêm cái yêu cầu là làm cho ảnh cái nút idling stop này thành cái nút tắt máy khẩn cấp như là trên mô tô á ha. Thì thử cho anh em coi ha, xe đang chạy bình thường này nha, tắt máy khẩn cấp nè, tắt xuống cái mất điện ha. Rồi không thể đề được nha, không thể đề lên được nha các bạn, không thể đề lên được. Rồi ok, chúng ta trở lại trạng thái bình thường nè, có thể đề được ha. Đó, tắt máy khẩn cấp giống như trên các dòng xe côn tay, mô tô phân khối lớn vân vân ha, tắt máy khẩn cấp. Rồi ok. Rồi xin cảm ơn tất cả anh em có nhu cầu lắp chống trộm đèn điện vân vân, có thể liên hệ Chống Trộm CR, hai số điện thoại 07 6272 6294. Mình nhắc lại hai số điện thoại 07 6272 6294. Cảm ơn anh em đã theo dõi.